Thằng bạn cùng phòng nghèo rất mùng tơi lèn lấy xe hơi xịn của tớ đi qua gái, ai ngờ gây tai nạn. Rồi quỳ xin tớ chịu tội thay nó. Nhà cậu có tiền, chắc chắn lo lót được hết. Tớ thì khác. Tớ từ vùng núi xa xôi lên, chỉ có nước đi tù thôi. Sau khi bị tớ từ chối, nó ôm hận trong lòng. Lên live stream bẻ cong sự thật, khóc lóc kể lể, bảo tớ ép nó lái siêu xe. Chỉ để làm nhục nó, cái thằng nghèo kiết xác. Hại tớ bị cả đám trên mạng ném đá tơi bời. Bố mẹ nó ở quê biết chuyện, còn chạy đến công ty bố tớ. Ôn ào đòi tớ thay con họ đi tù, rồi đòi bồi thường cả triệu tệ nữa. Tớ còn chưa kịp chứng minh mình trong sạch, đã bị cả nhà nó hợp sức đẩy từ trên cao xuống. Tớ ngã lăn ra xong mở mắt thì sống lại, quay về ngày đầu. Ngay thằng bạn cùng phòng nghèo khó lén lấy xe tớ gây tai nạn đó. 110 à, tớ muốn báo cảnh sát, xe tớ bị mất rồi. Cảnh sát nghe xong nghiêm túc hẳn, nhanh chóng đến trường kiểm tra camera. Qua camera thấy rõ mồn một. Triệu Chí Kiệt cầm chìa khóa xe, chạy lon ton đến xe của tớ, mở cửa rồi chui tọt vào trong. Sau đó nó lái xe đến ký túc xá khoa ngoại ngữ, đón một cô bạn xinh xắn, rồi chở cô ấy phóng xe đi mất tiêu. Cậu có biết người lái xe này không? Thầy phụ đạo nhìn thoáng qua camera, lập tức nhận ra ngay kẻ trộm xe. Đây là học sinh lớp em, tên là Triệu Chí Kiệt, một học sinh nghèo. Bình thường Chí Kiệt hiền lắm, nhìn thế này chắc không làm chuyện đó đâu. Mấy anh gọi điện cho Triệu Chí Kiệt thử xem có liên lạc được không. Bọn tôi đi xem camera ngoài đường, xác định nó lái xe đi đâu. Gọi mấy lần mà Chí Kiệt không bắt máy. Hiện tại nó vừa gây tai nạn, chắc đang hoảng lắm, chẳng dám nghe điện thoại luôn. Camera nhanh chóng tìm ra vị trí của nó, ngay trên đường tụi tớ đang đi tới. Triệu Chí Kiệt gọi điện cho tớ. Tớ lái xe của cậu, lỡ gây tai nạn rồi. Cậu qua đây cứu tớ gấp được không? Xe tớ sao lại ở chỗ cậu được? Anh em ơi, để sau tớ giải thích. Cậu qua đây trước đã, đến bệnh viện nhận là cậu lái xe được không? Cậu lén lấy xe tớ gây chuyện, giờ còn muốn tớ chịu tội thay nữa hả? Nhà cậu có tiền, chắc chắn lo được hết mà. Anh em ơi, tha thứ cho tớ lần này. Tớ nghèo khổ, thật sự không còn cách nào khác. Tớ cố làm mới thoát khỏi vùng núi. Mã, cậu thương tớ chút đi, cho tớ cơ hội làm lại từ đầu nha. Thấy tớ im lặng, giọng Chí Kiệt càng thêm tha thiết. Mã, cậu không thể thấy chết mà không cứu chứ. Cậu không giúp, tớ sống không nổi nữa đâu. Anh em à, tớ cũng muốn giúp cậu lắm. Tớ biết cậu tốt bụng mà. Tớ đang ở đường Ái Khôn. Cậu qua nhanh đi. Không phải tớ không muốn giúp, chủ yếu là tớ thấy xe mất, nên đã báo cảnh sát rồi. Giờ cảnh sát đang giúp tớ tìm xe đó. Mấy lời cậu vừa nói, cảnh sát nghe hết rồi nha. Tớ chỉ muốn cùng cậu. Nói dối cũng chẳng được nữa đâu. Mã, đừng lừa tớ. Để khỏi giúp tớ chịu tội. Cậu bịa lý do này thì chán lắm. Chào bạn Triệu Chí Kiệt. Tôi là cảnh sát đồn Ái Khôn. Tình hình bạn vừa nói tôi đã nắm rõ. Bạn hãy đến ngay đồn cảnh sát gần nhất. Chẳng mấy chốc, dựa vào định vị cuộc gọi, đã tìm thấy Triệu Chí Kiệt đang trốn chui trốn nhủi. Xin lỗi, tớ không muốn lái xe đâu. Tại Mã ép tớ đó. Cảnh sát nhanh chóng bắt giữ nó, lôi Chí Kiệt đi luôn. Xe gây tai nạn là của nó mua. Sao chỉ bắt tớ mà không bắt nó? Như lần trước thôi, vì ông cụ bị đâm đồng ý hòa giải. Chí Kiệt lại chỉ là sinh viên, nên cuối cùng được thả. Nhưng nó phải đối mặt với một khoản nợ khổng lồ. Vừa về trường, nó chạy ngay đến giường tớ. Mã Bắc Giang, lần này tớ gặp họa cũng tại cậu. Tiền bồi thường cậu phải lo nha. Thằng bạn cùng phòng Thái Khôn Khôn cũng hùa theo. Đúng vậy, tớ cũng thấy thế. Nhà Chí Kiệt, khó khăn lắm. Bắc Giang cậu lại dư giả, thì cậu bỏ tiền ra đi. Hả? Mày dám đánh tao? Mày lén lấy xe tao gây chuyện, giờ còn mặt dày đòi tiền tao hả? Ai bảo mày để chìa khóa trong phòng? Phòng là chỗ chung, mày để đó.
Chẳng phải ai cũng dùng được sao? Mày giờ được thả về. Là vì tao không truy cứu chuyện mày lấy xe. Mày chắc chắn còn muốn chọc tao tức không? Bác Giang, cậu sao thế? Tụi mình là anh em. Bình thường chẳng phải nên giúp đỡ nhau sao? Cậu nói cũng có lý. Nếu đã là anh em, cậu cũng để dành được kha khá rồi. Sao không đưa Chí Kiệt mượn đỡ chút đi? Hạ, cái gì? Khôn, hay cậu cho tớ vay trước nha. Cậu cũng không muốn nhìn bạn cùng phòng mình gặp khó khăn đâu. Bố tớ dạo này sức khỏe yếu, cũng cần tiền lắm. À, tớ đột nhiên nhớ ra xã đoàn có việc. Tớ đi trước đây. Này, Khôn, Mã. Cậu làm tớ buồn lòng rồi đó. Thôi thì tớ truy cứu chuyện lấy xe vậy. Để cảnh sát tính sổ với cậu nha. Đừng, tiền tớ tự xoay sở được. Không cần phiền Mã đâu. Mã Bắc Giang, cậu đợi đó cho tớ. Ngay tối hôm ấy, Triệu Chí Kiệt mở live stream, tiêu đề phòng clip siêu sốc hút mắt luôn. Y như kết trước, đám đông trên mạng bị tiêu đề này lôi kéo. Chào mọi người, tớ là sinh viên năm 2 Đại học Giang Lĩnh. Bạn cùng phòng suốt ngày bắt nạt tớ trong trường. Tớ hết cách rồi mới lên mạng cầu cứu. Tớ biết mình sai to. Ông cụ kia tội nghiệp quá. Tớ phải bồi thường cho ông ấy. Nhưng tớ chỉ là đứa trẻ nhà quê. Bố mẹ làm ruộng cả đời chẳng để dành được gì. Giờ tớ biết làm sao đây. Dân mạng thương xót cậu trai nỗ lực vượt khó, thoát khỏi vùng núi, mà lại bị bạn cùng phòng bắt nạt thảm thương. Không chỉ chủ động đòi quyên tiền, còn đồng loạt lên tiếng ép trường xử lý tớ. Trường phải phạt Mã Bắc Giang đi. Mã Bắc Hổ này, giờ dư luận trên mạng ầm ĩ quá. Nếu trường lên tiếng thanh minh ngay, e là gây ảnh hưởng không tốt. Phiền cậu chịu ấm ức một thời gian nha. Tớ hoàn toàn đồng ý với cách giải quyết của trường. Cũng như Chí Kiệt. Tớ chỉ sợ live stream của nó không đủ hot thôi. Chẳng mấy chốc, bố mẹ Chí Kiệt cũng hớt hải lên thành phố. Hai người họ kéo băng rôn trước cửa công ty bố tớ. Bảo bố tớ dung túng cho con trai làm bậy. Nhưng họ đâu biết tớ đã kể hết mọi chuyện cho bố. Nên giờ bố tớ chẳng lo lắng chút nào. Bố bình tĩnh gọi vài anh bảo vệ ra. Anh Hoa à, tôi cũng không muốn căng thẳng. Nếu anh chịu chi 10 triệu bồi thường, tôi sẽ bỏ qua cho anh lần này. Dù sao cũng là lỗi của anh. Đừng hòng chạy tội. Nếu anh không mang xe đến trường, thì con trai tôi sao gặp chuyện được. Bồi thường thì được thôi. Nhưng trước tiên xử lý trách nhiệm hình sự. Chuyện cậu lén lấy xe của tôi đã. Tôi đã bảo rồi mà. Đừng để tôi phải nổi cáu. Làm gì thì làm, đừng đụng đến tôi. Nhìn cả nhà này tức tối. Nhưng chẳng làm gì được tớ. Tớ khoái chí luôn. Cùng lúc đó, bạn gái của Chí Kiệt cũng mở live stream ăn theo. Mọi người gửi tặng quà nhiều vào nha. Quẹt xe hơi, du thuyền, lễ hội Carnival. Cảm ơn mọi người nhiều lắm. Mỗi món quà gửi đi đều là giúp đỡ anh Kiệt, cậu bé bị bạn trong trường bắt nạt này. Dù Triệu Chí Kiệt và cô bạn gái kiếm được kha khá tiền trên mạng, nhưng cứ nhắc đến bồi thường, nó lại hơi lăn tăn. Ông cụ đó ban ngày ban mặt cứ đi giữa đường lớn. Tớ biết làm sao được chứ. Chẳng có nổi cái xe, mà còn dám ra ngoài. Không va ông ấy thì va ai? Đúng luôn. Anh Triệu nói chí lý. Ông cụ đó không bị đâm toạc. Đã phải quỳ xuống cảm ơn anh Triệu rồi. Tớ hài lòng liếc nhìn chiếc điện thoại đang ghi âm. Chắc chẳng mấy chốc, đoạn âm thanh này sẽ được tung ra cho cả thế giới nghe. Nhà ông cụ bị đâm mất tiền oan, mà bắt Triệu Chí Kiệt bỏ tiền ra, đối với nó như bẻ cong cả con đường của nó vậy. Sau vài lần đắn đo, Chí Kiệt nghĩ ra một cách hay ho. Nó nhân lúc Thái Khôn Khôn không ở phòng, lấy tai nghe, máy tính, tablet, mấy đôi giày xịn của cậu ấy mang đi. Bán rẻ làm đồ xê cân đến han. Trời ơi, phòng mình bị trộm ghé thăm rồi hả? Máy tính tớ đâu mất tiêu rồi? Cái bát cũng bị lấy luôn.
Sao đồ của cậu không bị lấy vậy? Chắc tại tớ không biết làm người. Chẳng có số giàu sang gì đâu. Ý cậu là sao hả? Đúng lúc ấy, Triệu Chí Kiệt bán đồ xong quay về. Có phải mày lấy hết đồ của tao không hả? Ừ, thì sao nào? Mày lập tức trả hết đồ cho tao ngay. Trả không nổi rồi, đồ đó tao bán hết rồi. Mày tự mua mới đi. Mày không keo kiệt với mấy thứ lặt vặt đó chứ. Mày biết rõ mà. Tao đang bị ông cụ đó đòi tiền giáo giết. Không bán đồ của mày. Tao lấy đâu ra tiền? Mày livestream kiếm cả đống tiền. Còn qua đây lấy của tao. Thì đã sao? Mày bắt tao, thằng nghèo từ núi ra. Bỏ ra cả đống tiền vậy hả? Mày trả đồ lại cho tao ngay. Không thì tao xử mày luôn. Mấy bạn tốt bụng gọi ngay cảnh sát. Cảnh sát đến, lôi cả hai đi khỏi hiện trường. Mới tạm dẹp được vụ lùm xùm này. Nhờ cảnh sát vào cuộc, Triệu Chí Kiệt phải trả lại tiền bán đồ xê cân đến Han cho Thái Khôn Khôn. Nhưng số tiền thật sự chẳng bù nổi tí tổn thất nào. Mọi người đừng để nó lừa nữa. Nó là thằng đều cáng đó. Nó chẳng có ý định bồi thường cho người bị đâm đâu. Chẳng ai bắt nạt nó cả. Toàn nó ăn trực nằm chờ. Lừa phỉnh cả phòng tụi tao. Nó còn lén lấy đồ tụi tao đi bán. Đúng là đồ trộm cắp. Nhìn phần bình luận, trong livestream loạn xạ cả lên. Bố mẹ Chí Kiệt xuất hiện. Định kéo Thái Khôn Khôn đi luôn. Khôn vừa đối phó bố mẹ Chí Kiệt, vừa chửi ôm lên. Cuối cùng tắt luôn livestream. Lần này cả 4 người cảnh sát dẫn đi. Rời đồn cảnh sát chưa bao lâu, cả nhà 3 người họ. Người đầy vết thương. Chí Kiệt còn bị đánh te tua chỗ hiểm. Cảnh sát nhanh chóng khóa mục tiêu nghi phạm. Là Bùi Kỳ, con trai ông cụ bị Chí Kiệt đâm. Người này bị chậm phát triển trí tuệ, chẳng thể chịu trách nhiệm hình sự. Đây là lúc tớ tung ra mấy đoạn ghi âm trong phòng trước đó, rồi mua luôn hot search trước sự phản đối dữ dội của dân mạng. Nền tảng livestream buộc phải khóa tài khoản của Chí Kiệt và bạn gái vì tội lừa đảo quyên góp, rồi đổi hết tiền clip thành tiền mặt. Trả tiền bồi thường cho ông cụ. Số tiền còn lại thì quyên góp hết cho quỹ hy vọng. Trường học cũng đuổi học hai đứa đạo đức kém này luôn.